Chào các bạn, hôm nay mình cùng các bạn vào bếp làm món chè kho. Nguyên liệu mình chuẩn bị 200g đậu mình đã ngâm 3 giờ và đã vo sạch, 50g đường, 50g lạc mình đã rang và đập dập, 3g vừng mình đã rang với 1/5 thìa cà phê muối và một chút gừng. Bây giờ mình cho đậu vào trong sửng mình đổ. Bây giờ mình đậy nắp lại, mình đổ trong vòng khoảng 20-25 phút để mình sẽ ra mình kiểm tra là đậu đã chín. Sau khi mình đã đổ được khoảng 25 phút, bây giờ mình mở ra mình kiểm tra xem đã chín này, chín mềm. Bây giờ mình cho ra và mình nghiền cái này, cho ra xong là phải nghiền cái lúc nó còn nóng các bạn nhé, để nguội thì nó lại nghiền nó không bị. Bạn lấy cái môi này các bạn miết này là tự nó sẽ bở mịn luôn, miết kỹ cho nó mịn. Thì chốc nữa cho đường mà nó không bị nõn nhõn nhổn nhổn. Miết lúc nóng các bạn nhé, thì nó mới mềm, như để nguội nó bị cứng. Bây giờ là mình đã nhuyễn rồi này, tơi hết rồi. Bây giờ mình sẽ nắm lại, mình thái. Mình nắm hết là thành thịt lắm, mình lấy ra mình thái cho nó mịn. Mấy cái hạt đỗ mà nó chưa được giã được, đấy, tơi hết rồi là mình thái ra nó sẽ mịn đến khi mà để mà mình xên nó không bị nõn nõn mà nó sẽ mịn luôn. Mình thái. Để họ thái đậu cho vào sôi xéo. Thái là cái con dao này thái kiểu nó dày nát mỏng mỏng ấy, thì là nó sẽ mịn hết. Đây, sau khi mình đã thái xong nhân này đây, và bây giờ mình cho vào bếp mình xên. Mình đặt chảo lên trên bếp, mình cho vào khoảng 200ml nước lọc. Mình cho cái phần muối với phần gừng vào. Mình cho cái phần đường này, mình đun mình cho nó sôi lên. Mình đun cho sôi lên thì mình cho đậu vào. Khi nước đã sôi mình cho đậu vào. Nước sôi mình cho đậu vào để mình xên. Mình đều lên cho nó ngấm đều, mình đun. Khi mà nó sôi được một lúc thì các bạn giảm lửa đi, xên lửa vừa phải thôi, nhỏ thôi, lửa to là nó sẽ bị bén. Bây giờ nó đã hơi đặc đây các bạn. Này chỉ để lửa nhỏ này các bạn, giảm lửa đi. Bây giờ mình xên đã chuẩn bị được rồi, mình cho một tẹo
bột ấy vali cho nó có mùi thơm. Xên tí nữa là khi nào nó kéo vào sắp được một khối nào coi như là được. Sau khi mình xên đã được rồi, bây giờ mình cho ra, mình cho khoảng 1/2 cái chỗ gừng này vào. Mình cho tất cái chỗ nạc đập này vào. Trộn đều. Lên này mình cho ra đĩa. Sau khi mình đã cho vào đĩa, mình cho cái gừng lên trên. Thì ấn này cho nó chắc cái nước nóng, chốc cắt là nó mới chắc, không nó bị gỡ. Sau khi món chè kho mình đã để được 1 giờ đồng hồ, bây giờ nó cứng rồi, mình lấy dao mình cắt ra. Mùi của cái mùi đậu xanh, thơm của mùi lạc rang cả mùi gừng ngọt ngọt vừa phải, rất là ngon các bạn. Đây ngon, cắt thành miếng cứng, để nguội rồi thì nó cứng vào. Cái này các bạn làm vào những cái ngày gia đình có việc như là giỗ hoặc là cuộc ăn đông người thì các bạn làm, các bạn cắt ra để mỗi người thưởng thức với một miếng nhỏ để thưởng thức cho cái món chè kho, ăn nó có cái mùi vị thơm ngon như thế nào. Vậy là mình đã hoàn thành xong món chè kho. Chúc các bạn vào bếp vào những ngày rảnh rỗi bên cạnh gia đình và người thân và làm những món ăn để cho gia đình mình thưởng thức. Đây, các bạn nhìn này, rất là ngon các bạn ạ. Chào các bạn.